Đủ rau luôn hay gì? Đủ rau luôn. Kìa, cho qua trái tiền cho bà không đấy. Nè, lấy trái giùm cha. Có, con có tiền nhỏ, con có tiền nhỏ. Đó, quế đắt, rau thơm, quế cây. Có rau dền, rau kỷ. Giống nhà chồng ha mẹ. Chồng, bá chồng không hả? Chồng bán không à. Sen nha. Rồi thôi đi, cái này em có tiền nhỏ em trả cho mẹ đi. Có tiền nhỏ mẹ cho nó ấy. Cái mắc công khỏi cô khỏi thôi. Mèo. Cô khỏi thôi. Lấy 4.000 đi. Cái này nè. Thôi em khó cái đó rồi. Có bà cho quế đắt thì lấy. Cái đó là quế đắt ha. Quế đắt ăn ngọt. Quế đắt nó thơm thơm. Thơm ngọt. Rồi. Dạ. Lý đắt rồi ha. Ha. Cô đi chợ.